thì mình đang có mặt tại nơi tập kết 10.500 chiếc drone sẽ được cất cánh trên bầu trời thành phố Hồ Chí Minh vào dịp đại lễ 30 tháng 4. Nếu tính đây là điểm đầu tiên ý, thì điểm cuối là tận dưới kia cơ. Mình vừa hỏi rồi, ước lượng là khoảng tầm gần 1 cây số được trải ra 2 drone trên con đường này luôn. Chỉ để phục vụ cho những chiếc drone này thôi là đang có hơn 200 người rồi. Ngần ấy con người làm việc chăm chỉ ngày đêm để hướng đến một cái mục tiêu rất lớn. Đấy chính là xác lập kỷ lục số lượng bay drone nhiều nhất tại cùng một thời điểm. Trời ơi! Và tối nay, tối ngày 28 tháng 4 thì sẽ là bắt đầu tổng duyệt Việt Nam Hồ Chí Minh! Việt Nam Hồ Chí Minh! Hiện tại thì đang đến bước là các anh ấy sẽ bỏ pin ra để bắt đầu lắp vào từng chiếc drone một. Bởi vì nghe nói là để sạc được những cục pin này là rất là lâu và mất thời gian. Thế nên là bây giờ mới bắt đầu chuẩn bị được lắp vào. Nhưng mà em mọi người tưởng tượng nhá, để mà lắp được đủ 10.500 con ấy, kiểu ý là phải cần rất đông người ấy, từng con một ý. Trời ơi, đây là những cục tín hiệu để phát tín hiệu cho những chiếc drone kia. Và mình hỏi thì các anh bảo là mỗi một trạm sẽ có khoảng 5 cục. Ở đây có tất cả là 3 trạm. Trời hôm nay xuân về Trung Bắc Nam, Việt Nam trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết bay. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam, rồi anh trao cho người ơi đau, trong trái tim này cùng hát chung đôi. Bạn hãy nói cho tôi biết chăng về họ tên mà tôi đã mang, về miền quê mà tôi ngày đêm luôn nhớ mong. Lòng tôi mong biết đất nước tôi, đất nước đã có bao đời, được nhìn bằng đôi mắt của mình, được trở về cội nguồn của tôi. Bạn hãy nói cho tôi biết chăng về họ tên mà tôi đã mang, về miền quê mà tôi ngày đêm luôn nhớ
trời hôm nay xuân về chung Bắc Nam. Việt Nam trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết mấy. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam.
trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết bao. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam, dù đi nắng trao cho dù về nơi đâu, trong trái tim này cùng hát chung bao. Bạn hãy nói cho tôi biết chăng về họ tên mà tôi đã mang, về miền quê mà tôi ngày đêm luôn nhớ mong. Lòng tôi mong biết đất nước tôi, đất nước đã có bao đời, được nhìn bằng đôi mắt của mình, được trở về cội nguồn của tôi. Tương lai quê hương đang hồi hồi, trẻ hôm nay trong tay xây ngày mới, dù lên rừng hay xuống. Bạn hãy nói cho tôi biết chăng về họ tên mà tôi đã mang, về miền quê mà tôi ngày đêm luôn nhớ mong. Lòng tôi mong biết đất nước tôi, đất nước đã có bao đời, được nhìn bằng đôi mắt của mình, được trở về cội nguồn của tôi. Dài tương lai quê hương đang hồi hồi, trẻ hôm nay trong tay xây ngày mới, dù lên rừng hay xuống biển. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam, biển trời hôm nay xuân về chung Bắc Nam. Việt Nam trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết bao. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam.
quê mà tôi